là công trình chợ du lịch phố mới anh em nhé. Công trình này rất là to này. Hiện tại là tôi chỉ ở một cái căn nhà nhỏ trong chợ thôi. Đây thì là một phía của cái chợ, còn bên trong còn rất nhiều nhà nữa. Hôm nay cho khách của tôi thử cắt tường 2 lưỡi này, xem nó có hiệu quả hay không. Xem ra là cắt rất là nhanh. 1000 máy cao quang này là 1800W. Có vấn đề à? Sợ nó ấy. Đây lên rồi nhưng mà nó ấy. Đây là lên nước rồi đây này. Vì là máy này lúc nào nó cũng thế, đầu tiên nó cầm đi cầm lại nó sẽ bị trước ở dưới kia này. Máy hoạt động rất là ổn, không bị tắc bùn một chút nào cả. Đầu máy có thể rất là nóng anh em nhé, vì là máy cắt tường công suất cao nên là nóng có thể bốc hơi luôn.